Vâng, mời quý vị và các bạn cùng đến với sới vật dân tộc làng Xuân Biều, Cẩm Trung, Hiệp Hòa, Bắc Giang 2024. Các bạn vừa chứng kiến một hình ảnh cực kỳ vui nhộn và đẹp mắt. Mời quý vị các bạn chứng kiến trận thi đấu vật nam nữ, một trận đấu lèo, một trận đấu nữ thách đấu nam. Một số hình ảnh làm chậm khá ấn tượng ở trận đấu này. Một pha bốc một của đô nam, nhưng là với trọng tài chứ không phải là với đối thủ của mình. Một trận đấu vui nhộn, hài hước và rất nên thơ. Làng Xuân Biều nằm trên đê sông Cầu anh em ạ. Một vùng đất của mảnh đất Hiệp Hòa anh hùng. Và bây giờ mời quý vị và các bạn cùng hướng lên thảm đấu sới vật làng Xuân Biều, Cẩm Trung. Xin lỗi quý vị và các bạn là Xuân Cẩm, Hiệp Hòa, Bắc Giang 2024. Nữ đô xinh đẹp của chúng ta là Diêm Thị Hòa của thành phố Bắc Giang. Và đây là đô Lâm của Tân Yên, Bắc Giang. Một cặp trai tài gái sắc của Bắc Giang. Hai đô của chúng ta thực hiện nghi thức xe đạp. Như vậy là hai đô, ông đô và bà đô thực hiện xong nghi thức xe đạp. Đây là những trận đấu ở đầu buổi thi đấu buổi sáng nên khán giả vẫn còn khá thưa thớt. Ngay lập tức thì nữ đô Diêm Thị Hòa đã có những đòn đánh và đô Lâm đang thực hiện một pha bốc một. Như vậy là Diêm Thị Hòa sang sau. Nữ đô của chúng ta đang thực hiện một pha bốc một. Trọng tài của chúng ta cũng dùng theo những điệu trống khá hấp dẫn. Có lẽ đầu buổi sáng thì chắc chưa có nồng độ cồn. Vẫn là những điệu rung theo trống. Như vậy là đô Lâm đã chuồn ớt ra khỏi sới rồi. Trọng tài nhắc nhở nữ đô xinh đẹp chúng ta là không được kéo quần của đối phương. Do thể lệ thi đấu của làng Xuân Biều là đô nam chưa có khố. Như vậy là hai đô đã thực hiện những đòn đánh. Đô Hòa làm gì đây? Đô Lâm vẫn đang lấy lắng ngoắng ở phần dưới. Đô Lâm sang sau rồi, không được. Sới vật của làng Xuân Biều ngự phía gần đình và ở sát đê sông Cầu. Một sới vật khá ảm đạm, như vào những ngày lễ hội như thế này thì quả thật là rất đông. Trận đấu tiếp tục. Một sới vật nằm trên đê sông Cầu. Sông Cầu nước chảy lơ thơ. Có những câu thơ rất hay về sông Cầu. Tiếp tục một pha bốc một của Diêm Thị Hòa. Diêm Thị Hòa cần phải túm cái chân kia nữa. Như vậy là Diêm Thị Hòa đã tụt quần của đô Lâm. Đây là điều cấm kỵ trong thi đấu vật dân tộc. Với thể hình khá tốt của mình thì đô Lâm là một nam đô, đương nhiên là có thể lực có thể tốt hơn đô nữ của chúng ta, nên Diêm Thị Hòa cần phải cố gắng rất nhiều. Vừa rồi ban tổ chức đã nhắc nhở cả hai đô.
tục một pha bốc một của Đô Lâm. Làm gì đây? Đô Lâm vẫn đang loay hoay ở khu vực tam giác vàng. Đô Lâm bốc một làm gì? Đô Hòa thực hiện một pha kéo vó, nhưng rất khó. Ở tư thế vừa rồi thì Đô Lâm đã khống chế một chân của Đô Hòa, nên để thực hiện được một pha kéo vó thì rất khó. Sông cầu chúng ta là rất nhiều cá quả. Đô Lâm lại bỏ chạy rồi. Trận đấu tiếp tục. Như vậy là điều gì đây? Vừa rồi là một pha bốc một của Đô Lâm, nhưng là một pha bốc một bốc trọng tài chứ không phải là bốc đối phương. Tiếp tục là một pha bốc một. Đô Hòa rất nhanh, lại tiếp tục thực hiện một pha kéo vó rồi. Đô Hòa thì ở thành phố Bắc Giang thì ở gần sông Thương anh em ạ. Bây giờ hôm nay xuống sát sông cầu thì chỉ dình kéo vó thôi, vì biết sông cầu của chúng ta là rất nhiều cá chuối anh em ạ. Lại là một pha bốc một với trọng tài của Đô Lâm. Trọng tài cẩn thận không thì xuống hồ. Bây giờ trọng tài đứng rất sát mép hồ rồi. Và cuối trận đấu này thì nữ đô xinh đẹp chúng ta cũng sẽ xuống hồ tắm nhá. Trọng tài tiếp tục nhắc nhở Đô Hòa và Đô Lâm phản ứng rất dữ dội anh em ạ. Lưu ý là nữ đô xinh đẹp Diêm Thị Hòa chúng ta không được dùng tiểu xảo là tụt quần đối phương. Có lẽ Đô Hòa định dùng mỹ nhân kế đây. Có lẽ Đô Hòa đã dùng tâm lý chiến để đánh bại Đô Lâm của Tân Yên ở trận đấu này. Liên tục là những pha không biết vô tình hay cố ý. Đô Lâm sang sau. Đô Lâm đang ở Myanmar rồi, khu vực tam giác vàng. Vẫn tiếp tục loay hoay ở khu vực bên dưới. Đô Hòa rất nhanh, phản đòn rồi, một pha kéo vó, con cá khoảng 70 kg. Không được. Ngay lập tức thì trọng tài đã dừng trận đấu. Đô Lâm lại thở bằng tai rồi, xin dừng trận đấu. Trông rất ngon. Như vậy là trận đấu tiếp tục. Đô Lâm có form người cũng khá chuẩn. Đô Lâm là có những đòn sở trường. Đô Lâm đã chui đầu vào giọ rồi. Làm gì đây? Không được. Với những đòn đánh kiểu quăng đối phương từ những pha bốc đôi ở tầm thấp giống như Hiếu khổng lồ. Nhưng có lẽ Đô Lâm đã thương hoa tiếc ngọc ở tình huống vừa rồi. Những đòn đánh như thế thì Đô Lâm có thể lực rất tốt. Theo những quan sát của cá nhân tôi thì ở trường hợp vừa rồi Đô Lâm hoàn toàn có thể đánh những đòn quăng như vậy. Đô Hòa lại tiếp tục rồi. Đô Lâm đang làm gì đây? Đô Lâm vẫn tiếp tục Đô Hòa cần phải túm hết các chân lại thì mới dễ dàng giành được thắng lợi trước Đô Lâm. Đô Lâm là một đô rất to con, có thể hình tốt và có thân hình cũng khá thể thao. Theo quan sát thì Đô Lâm cũng là một đô có tập luyện ở một môi trường nào đó, với thân hình săn chắc, rất gọn gàng và thể thao rất đẹp, rất cân xứng. Đô Hòa của chúng ta cũng vậy. Đô Hòa là một nữ đô có tố chất thi đấu rất nhanh và có thể lực rất tốt. Đô Hòa hoàn toàn có thể thực hiện được một... Không được. Tình huống trước đó thì Đô Hòa chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện được một pha ngả quăng, bốc cả cái chân kia nữa. Nếu như muốn giành chiến thắng, Đô Hòa định lôi Đô Lâm ra quảng xuống hồ hay sao ấy.
Liên tục là những pha bốc một, bốc đôi. Gợi ý cho Đô Hòa là cần phải bốc tất cả các chân, bốc cả cái chân kia nữa thì cơ hội giành thắng lợi sẽ rất cao. Bốc. Đô Hòa lại cầm đai rồi. Trọng tài không dừng còi. Trọng tài không muốn trận đấu gián đoạn và đã vỗ tay Đô Hòa báo hiệu. Bây giờ thì đến lượt Đô Lâm. Đô Lâm khó tìm chỗ bấu víu nên chúng tôi nghĩ là như vậy, toàn thực hiện những pha bốc một. Bây giờ sang sau rồi, đang loay hoay ở khu vực miền Trung, đồi núi. Lại là một pha bốc một của Đô Hòa. Đô Hòa cần phải bốc cái chân kia với có hiệu quả anh em ạ. Bốc một như thế này thì rất khó có thể đánh bại được Đô Lâm. Đô Lâm là một đô có thể lực rất tốt, rất cường tráng. Đây là một cặp trai tài gái sắc của Bắc Giang. Không biết hai đô có rủ nhau thông đồng lên vật trên sới Xuân Biểu hay không, nhưng mà trận đấu cũng khá quyết liệt. Và đô Nam có phần nhu mì và có phần hơi nhường nhịn ở trận đấu này. Và đoạn cuối trận đấu này các bạn sẽ được chứng kiến những màn thi đấu cực kỳ hấp dẫn và một pha đi tắm hồ của nữ đô xinh đẹp Diêm Thị Hòa. Không được, Đô Hòa rất nhanh. Vừa rồi Đô Lâm tung đòn gà sống săn mồi nên Đô Hòa chạy rất nhanh, chuồn ớt ra khỏi sới với vận tốc là có thể nói là vận tốc bàn thờ. Ở đoạn sau này thì 24 giờ Sport sẽ tua nhanh hơn bởi trận đấu này rất dài. Và xin lỗi anh em là đoạn này thì AD đã tua đi nhanh hơn để trận đấu rút ngắn lại với những đòn đánh tiêu biểu thôi. Tiếp tục, Đô Lâm của Tân Yên vẫn đang thực hiện những đòn ngộ không hái đào. Chưa thể có những đòn đánh quyết định, những đòn đánh táo bạo. Lại là một pha bốc một của người đẹp Diêm Thị Hòa. Và lại có lẽ vừa rồi là Đô Hòa lại mon men vào cái chỗ quần nên bị trọng tài dừng trận đấu. Trận đấu diễn ra nhanh hơn. Những đoạn này thì chúng tôi đã tua nhanh hơn để rút ngắn lại trận đấu ở những pha solo đẹp nhất ở trận thi đấu vật nam nữ giữa cặp đôi trai tài gái sắc của Bắc Giang, Đô Lâm của Tân Yên và nữ đô xinh đẹp Diêm Thị Hòa của Bắc Giang. Liên tục là những pha bốc một. Đô Hòa cần phải thực hiện những đòn đánh táo bạo hơn nữa. Làm gì đây? Đè đầu cưỡi cổ rồi. Kéo vó. Làm gì đây? Đô Hòa đang tìm chỗ bấu víu. Đô Hòa túm quần rồi. Rất nhanh. Những đòn đánh rất táo bạo anh em ạ. Chúng ta cùng chiêm ngưỡng lại. Đây là những đoạn thi đấu có thể nói là hấp dẫn nhất của trận đấu này. Chạy rồi. Đồi núi Trung Du làm gì đây?
Một pha solo có lẽ là ngoài ý muốn của Đô Lâm, khiến người đẹp nhảy xuống hồ rồi. Quê tôi không có ao anh em ạ, chỉ có hồ thôi. Vừa rồi là một pha solo, chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Đô Lâm đã đưa người đẹp đi tắm hồ, rất đẹp mắt anh em ạ. Đồng Nai Bến Nghé ngày xưa là có một câu rất hay, nhưng bây giờ là tại Xuân Biều cũng có một câu thơ rất hay anh em ạ. Một hồ nước ven sông Cầu. Như vậy là các trọng tài phải vớt Đô Hòa lên rồi. Hôm nay thời tiết cũng không sao, tắm một tí cho mát, coi như đi du lịch sinh thái rồi. Người đẹp của Bắc Giang đi du lịch sinh thái em ạ. Một cái hồ nước này cùng lắm chỉ nuôi toàn vịt, không có gì bẩn đâu mà sợ. Như vậy là sau khi xuống hồ thì Đô Lâm đã vào Đô Hòa ngã xuống hồ thì Đô Lâm đã xin với ban tổ chức là nhận thua ở trận đấu này, và đã có những phần thưởng. Xin chúc mừng nữ đô Diêm Thị Hòa của Bắc Giang đã giành thắng lợi trận đấu này. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của chúng tôi.